Xin chào các bạn, series Yêu Thương Chữa Lành đã quay trở lại với tập mới. Đây là một chuỗi tư liệu các câu chuyện thật, những con người thật đã vượt qua những căn bệnh nan y và những triệu chứng bất thường gây suy kiệt đến cơ thể về cả thể chất lẫn tinh thần bằng một phương pháp mà khoa học thế giới chưa từng biết đến. Võ sư Phi Long được giới võ lâm mệnh danh là độc cô cầu bại, bởi ở các đấu trường trong nước và quốc tế với hơn 80 lần thượng đài, ông hiếm lần nếm mùi thất bại. Dù đã ở ngoài tuổi 80, thế nhưng vì thường xuyên chăm sóc sức khỏe và rèn luyện, ông có một cơ thể cường tráng và minh mẫn. Tuy nhiên, vào năm 2018 đã có một sự kiện lạ xảy ra đối với ông, khiến cho cơ thể bị suy kiệt chỉ trong vòng vài ngày. Tại bệnh viện, các chỉ số đo được chứng minh ông vẫn đang hoàn toàn bình thường, thế nhưng tự thân ông cảm nhận được sức khỏe của mình suy yếu dần đi. Vậy ai đã giúp cho ông Phi Long vượt qua được hoàn cảnh ngặt nghèo ấy? Xin mời các bạn cùng với ekip của Bông Sen Yêu Thương đến gặp gỡ và lắng nghe câu chuyện của ông nhé. Em chào bác. Đi mấy tiếng đấy ạ. Đường đang ấy vào. Đây là em Tuyền đấy ạ. Đây là con của em Tuyền. Dạ cháu là Thu. Mùa xuân năm Kỷ Dậu 1789, vua Quang Trung đại phá quân Thanh. Trong số các nghĩa quân thời ấy có rất nhiều trai tráng ở đất Võ Bình Định. Võ sư lừng danh Phi Long là một hậu duệ của một trong số những nghĩa sĩ Tây Sơn thời ấy. Và đó cũng là nhân vật của chúng ta ngày hôm nay trong tập này của series Yêu Thương Chữa Lành. Thầy tin tưởng thầy Hòa tuyệt đấu là hồi thầy bị bệnh đấy. Vâng ạ. Thầy bệnh ở đây mà thầy Hòa vô trị thầy tích tắc là coi như có ông Lâm mà. Vâng. Kỳ có ông Lâm gì á. Vâng. Nghĩa là vô nằm mẹp. Thì Lâm chứng kiến đấy, thầy nằm mẹp một chỗ không ngồi dậy được. Nghe tiếng bét nhiều ở thầy mới ráng ngồi dậy, mà dậy không nổi, thầy học trò nó đỡ dậy ra ngồi lên ghế cho không đi lại được. Vâng ạ. Thầy Hòa ông nói ông đều tôi biết ông mà ông không biết tôi. Vâng. Ông giới thiệu vậy ông thầy Hòa ông rờ ông chặt, ông rờ cái sống lưng của thầy nó nóng, thầy nó có dột da mà ông nói nếu dột rồi tay tôi dột rồi nóng không chịu nổi. Nó rồi ông rờ lên dây mà cái dây thì nó chịu đựng nóng được. Rồi có 5 phút nó trở lại bình thường. Cái buổi sáng là đi bệnh viện, thằng học trò nó đi bệnh viện xuống mấy anh bác sĩ, anh khám đủ thứ mà anh không tìm ra cái bệnh, mà bác sĩ cũng học trò. Mình mới nói nó tại sao mà lũ bay bác sĩ dở quá, tao đâu đây, tao sợ bệnh viện học trò nó đưa đi cặp chấn đã, tao mới tới bệnh viện mà lũ bay nói không có bệnh là vô lý, tao đâu đây nó mới đưa đi đây. Bác sĩ gì dở. Nhưng mà nó lấy mớ thuốc cho thầy, giờ đây thì còn để đấy cho chưa uống, để chiều uống thì 3 giờ thầy Hòa vô đấy, thuốc còn nguyên, thầy Hòa giờ rời vô cái hết bệnh. Từ đấy là thầy tin thầy Hòa tuyệt đấu. Lúc đầu bác cũng không tin đâu hả? Lần đầu tiên mà thầy Hòa vô trị bệnh cho thầy đấy, thầy ngồi xong ông trị bệnh xong là thầy thấy nó nhẹ trong người, thầy đứng ra ngoài rồi này, cái hồ cái hề nó không rộng, thầy đứng ra ngoài dầm cái chân lại, đứng lên ngồi xuống. Đây là một cái tư thế khó. Nếu hai chân mình đứng rộng ra, mình đứng lên ngồi xuống thì nó dễ, mà hai chân mình dụm lại, mình đứng lên ngồi xuống là nó khó. Mà thầy đứng lên ngồi xuống là tự nhiên, khỏe mạnh bình thường chứ không có cái dấu vết đau đớn gì hết rồi. Thầy thấy nó cũng lạ. Và ông nói ông ra rồi xong rồi ông đánh bài võ cũng được. Đúng là thầy thấy nó nhẹ tới cỡ đó vậy đó. Nhưng mà cái lúc đấy thì thầy vân vân thôi. Tin thì có tin, cái thuốc mình uống nó có giảm đi cũng mất vài ngày chứ đâu đến nỗi gì mình ông rờ vô rồi uống cái chai nước mà hết cái bệnh nhanh như vậy. Thầy hết cái phân vân thắc mắc này tới cái thắc mắc khác. Bác ơi, bác kể lại cái lần mà bác bị bệnh lạ đó, bác kể cho tụi con nghe lúc đó nó diễn biến như thế nào ạ? Ở đây cái điều ăn khê này là hầu giờ người ta chết nhiều lắm. Ai cũng nói ma, ai cũng nói đường đèo này ma, nhưng mà thầy cũng nói nửa đùa nửa thiệt với mọi người, kệ nó, ở với ma cho vui, để mình biết con ma là con ra sao, chứ hồi giờ người ta nói ma mà mình không gặp. Nhưng mà ở đây thì cả thời gian lâu không có ma tà gì hết,
Hồ cái nhà ở dưới Đồng Phó còn là nửa đêm gà ghế, thầy đi lên đi xuống đường đèo đây là không phát hiện ma tài gì hết. Nhưng mà hồi nhà nó bị cháy là ở giữa sân ra. Chiều thầy ra để khóa cái cổng, thầy mới có chiều mặt trời lặn xuống hơi lem nhem ở đâu, thầy khóa cổng, thầy quay đi chừng 3-4 bước thì có người chụp cái cổ thầy khóa lại. Mà bây giờ phải quá gì không biết, cho người ta thấy khóa cổ mình cũng rẫy ra làm sao, chứ không lý để người ta khóa cổ mình chết làm sao. Thầy chụp, thầy giật xuống mà nó rớt xuống đất là thấy mất. Thầy cũng biết là vậy là cái nhân vật là chết rồi, thấy nó rớt xuống đất là nó mất, nên nó thầy biết là nó chết. Nhưng mà mỗi ngày là mỗi đông, lốp vô đánh lốp đá, lốp thật, lốp chọt, lốp giật, nhưng mà thầy quýnh với người ta cứ thấy rớt xuống đất là mất, cả tiếng ngồi vậy á. Lúc đó mình cũng nghĩ ra không phải người thật rồi. Thầy đã biết là đây là không phải người. Có bị cao giờ mà đen thui, anh nào anh nói đen thui. Vậy thầy chiến đấu mà thấy nó trèo vô cái hàng rào, nó không vô ở cổng, cái cổng thầy khóa rồi mà cái hàng rào thấp trên này là nó cứ trèo lên rồi nó rớt vô, nó trèo lên nó rớt vô như một đàn kiếp. Thầy đánh ở trong này đánh mà một lớp nữa là cứ trèo hàng rào nhảy vô, tầng lớp. Thầy chiến đấu cái lúc đó cũng cả tiếng ngồi thì coi như thầy đã nghĩ rồi, mãnh hổ năng quần hồ. Nếu bây giờ mình có sức khỏe chiến đấu cỡ nào nó kéo dài một chập nữa mình chịu không nổi, nó giết mình chết. Nghĩ vậy thì nó không có ai cứu giùm tôi, chắc tôi chết quá. Thì thấy cũng có cái người mặc cái bộ đồ nâu vô chân trước chân sau chảy ra giá cái gậy anh dài, cái tự nhiên nó tăng mất. Thì thấy nó tăng rồi thì thầy cũng quay lưng thầy đi vô. Nhưng mà thầy vừa đi là thầy cũng lầm bầm ra tiếng trong miệng là thầy nói ba cô hồn cắt đánh đội em. Thầy nói với thầy vậy. Thầy vô đây là bắt đầu ngủ, tới sáng dậy không nổi nữa, tới sáng dậy là nằm mệt luôn. Rồi thầy Hòa mới vô đấy. Đấy là lần trước. Lần sau cách cũng 4-5 tháng sau nữa cũng một trận vậy nữa, nhưng mà cái trận đấy thầy quýnh tan hết. Nhưng mà thầy cũng vô bị nằm như vậy, nhưng mà cái thể trạng nằm nó nhẹ hơn đợt trước. Thì thầy nằm cái buổi sáng thầy dậy đã không nổi thì chiều khoảng 2 giờ là thầy Hòa có mặt ở đây. Thầy Hòa nói tôi biết ông đâu nên tôi phải vô, tôi giúp ông, cho không giúp ông chết. Nhưng mà thầy có liên hệ gì với thầy Hòa không? Tự biết. Nó cũng như một cái thần giao cách cảm vậy. Như vậy là cả hai cuộc chiến thầy Hòa đều xuất hiện một cách bất ngờ. Bất ngờ, thầy cũng không ngờ là thầy Hòa đến. Cả hai đợt đầu có thằng Lâm rồi nhớ. Đợt đầu có thằng Lâm, thằng Lâm cũng đâu có biết ở đây, đâu có biết thầy ở đây. Mà ở ngoài Cung Sơn đi vô thì thầy Hòa đâu có nói. Nhưng mà vô là tính rửa đất bảo tàng Hoàng Trung. Nhưng mà hôm đấy là thằng Tú giám đốc là nó học trò, mà nó bị bệnh, hôm đấy là nó đi điều trị bệnh. Nhân cái lúc bảo tàng đang tu sửa trở lại, nên trưa là nhân viên nó đóng cửa, nó không cho người ta vô. Thầy Hòa tới đúng cái giờ trưa đấy là cửa đóng không vô được. Thì thầy Hòa cứ đứng ở ngoài đi vòng vòng ở ngoài thì ông Quang Trung mới hiện lên ra nói với thầy Hòa là ông lên đều ăn khơi, ông cứu ông Thủy Long. Chứ ông không lên kịp là ông Phi Lâm chết. Thầy Hòa nói với thầy như vậy là một cái để động vô một cái tiềm thức của thầy, đánh thức một cái tiềm thức của thầy là sao lại có cái chuyện là này. Chính thầy Hòa cũng nói với thầy ở đây, ông ra tôi ông ở một thời gian ra rồi đấy công việc nó mới vỡ lẽ vậy. Chứ hồi thầy Hòa tới đây thì ông cũng đã để cho mình cái đức tin rồi, nhưng mà nó chưa trọn vẹn. Ra Cung Sơn thì thầy trải nghiệm rất nhiều điều. Hồi nhỏ giờ bà nội thầy là Phật giáo, ông già thầy Phật giáo, thầy lớn lên đi học trường Giàu, xuất thân từ trường Giàu. Nhưng mà thầy là không theo một tôn giáo nào, thầy cũng không tin cái gì hết. Cái gì nó xảy ra thì mình chấp nhận, chứ không có tin. Chừng nào mình thấy mình hãy tin, chừng nào mắt thấy tai nghe tay rờ mới tin, cho còn cái tay mình nghe là chưa tin.
hồi giờ là như vậy. Ông già thầy chết thầy cũng không coi nghề. Mọi người để coi nghề cứ gả cho con cái cho thầy là tuyệt đối không coi ngày giờ tháng năm gì hết. Cất nhà cha mẹ chết là chôn, chứ không có coi ngày giờ gì hết như vậy. Nhưng mà khi thầy đã gặp thầy Hòa, thầy mới thấy rằng thế giới thứ ba, có thế giới thứ ba. Chính thầy đã trải nghiệm là thầy Hòa đã cho thầy đi. Thầy cũng mạo hiểm cái mỗi lần mà ở thầy Hòa nói chuyện với mọi người xong là ông chỉ tên gì để chuẩn bị rồi đi với thầy. Thầy đã biết là thầy Hòa sẽ dẫn người ra đây đi thì thầy chuẩn bịให้thầy Hòa nói đi là thầy cũng dọt theo. Thầy mạo hiểm cỡ đấy, thầy không định được cái phương hướng đi ở ngõ nào, bốn phía là trời mênh mông một màu xanh, không biết đi cái hướng nào. Thầy cứ là bơ giờ trên đấy cái rồi quay giờ chứ không biết cái hướng nào để đi. Có một lần là thầy Hòa cho thầy lên đấy để thay cái cốt, nên nhờ đấy cái bây giờ cái sức khỏe rồi cái sự đi lại của thầy là còn mạnh bạo nhạy bén lắm. Thầy Hòa đã thay cho thầy một cái cốt, rồi lên một cái bệnh viện ở trên kia người ta thay một cái cốt cho thầy nữa, nên bây giờ đi lại nó rất là vững chãi. Đây là cái phần hồn mình đi chứ còn cái thân xác mình còn ngồi. Còn ngồi đây. Thì thầy Hòa ngồi đấy, thầy ngồi đây, thầy cũng giọt lên trời vậy đó. Thấy cũng mây màu xanh vậy đó. Lên nhiều cái lớp mây, cái lớp mây trắng mình lên nhiều lớp, lên đây tới toàn là một màu xanh. Nhưng mà lên có mây nó quyện lại trên một cái hang thầy dỡ cái chân lên tính bước vô để đi, cô thầy cũng mạo hiểm là coi thử cái hang này là cái gì ở trong này, nhưng mà dỡ cái chân cũng nổ. Thì thầy còn ngồi đó thì nói với thầy Hòa là trước mắt con là một cái hang, mây nó quyện thành một cái hang mà không biết trong đấy có cái gì, nên thầy cho con đi vô đấy coi thử coi là cái gì trong đó. Ông nói được, cứ nói là thầy Hòa cho phép. Thì thầy mới giơ cái chân lên, thầy bó vô trong cái tầng mây đấy được. Thì khi thầy đi chừng một bước thì thấy nó chao đảo, thì có hai cánh tay, một người nắm bên đây, một người nắm bên đây. Thầy quay cái mặt thầy dòm thử cái mặt người ta thế nào, nhưng mà thấy được hai cánh tay nắm thầy đi thôi, chứ không thấy cái mặt. Đi một đoạn thầy thấy đã trở lại thăng bằng, thầy nói với người ta là thả tôi ra, tôi đi được rồi. Nói không được, ông còn yếu lắm, bây giờ thả ông ra là nó lọt vô cái không gian, nghe cái tiếng nói như vậy. Bây giờ thả ông ra là ông lọt vô không gian là không có thể về được cái đó. Lúc anh nghe nói vậy thầy cũng sợ quá thôi, để người ta cứ dìu đi. Thì đi thấy cái hang nó xa quá, cái hang xa quá vậy mà con đi làm sao cho tối thời. Ông nói để tôi thu lại cái khoảng cách. Thầy Hòa mới thu cái khoảng cách của cái hang đó, thì tích tắc là thầy ra khỏi hang. Ra khỏi hang thầy nhìn thấy một cái cung điện đã nói nó nguy nga mà cửa rất nhiều cửa. Thầy không biết cái đây là cái cung điện gì. Thầy hỏi ở đây là trước mắt con là một cái cung điện mà không biết là cái cung điện gì. Thầy Hòa nói đó là cái bệnh viện, chờ ông lên để người ta thay cái cốt cho ông đó. Ông cứ đẩy cửa bước vô đi. Nhưng mà chính giữa cái nhà cao và rồi hai bên nó thấp lần, mình nói nhiều lắm mà cửa lớn rồi nhỏ lần. Thì thầy không biết cái cửa nào để mà vô, không biết là vô cửa nào, mà cửa nào cũng bị đóng. Mà thầy vừa đi bước vô sân, bước lên hè, nhưng mà thầy nghĩ mình đường chính như mình thì cái cửa lớn mình đẩy mình vô cho dạy gì vô cửa nhỏ đó. Thầy có cái tính như vậy, đường như mình thì vô cái cửa lớn. Thầy đẩy cửa lớn, thầy bước vô phía trong thì bác sĩ đấy, cái dáng người ở cái thế giới đấy nó cao hơn thầy, mà nó ốm hơn thầy, chứ không phải là không tốt. Nhưng mà cái ngôn ngữ của người ta nói là mình không hiểu. Thầy xin thầy Hòa là thầy cho con một cái ngôn ngữ để con nói chuyện với người đây, với người ta nói nghe không được. Ông nói được, ông cứ nói đi, thì qua mình trao đổi với người ta mới nghe được. Thì bước vô khỏi cổng thì hai bên cũng mới dặn bác sĩ cũng mặc áo blue vậy đó, cứ chỉ cái tay phất, thầy phất tới đâu thầy theo đó. Thầy đi vô rồi dầm trở lại một dãy dài, thầy đi quan sát hai bên những cái máy móc nó quá hiện đại.
ở dưới cái cảnh sống của mình đây là vô các cái bệnh viện như trước đây Hòa Hảo đồ Hoàng Mỹ đồ, thầy đi kiểm tra định kỳ để thầy thấy máy móc nó hiện đại rồi đây, nhưng mà lên trên kia là cái máy móc nó còn hiện đại hơn nữa. Thầy nói như giờ thầy cũng yếm bụng ở đây người ta hay là phải máy móc nó quá hiện đại. Thầy đi vô thì thấy cái giường đấy, người ta chỉ thầy lên giường để thầy nằm thì coi như mấy bác sĩ bắt đầu cũng đem bình kéo ra cũng y như ở bệnh viện ấy chứ, cũng bình kéo ra rồi mổ cái hộp sọ thầy ra nghe nó rột rột ấy chứ. Thầy nghe được nó kêu rột rột, thay từng động tác xuống từ cái não xong cái đầu xong xuống tay chân đi tới đâu thì làm nó thầy nhìn thấy thầy biết hết. Rồi chừng xong rồi mà thầy nghe nó mấy người ở đây xong rồi thì thầy bước xuống, thầy đi ra thì người ta cũng hướng dẫn cho thầy đi thì lâu, nhưng mà khi giờ là chấp nhận giờ tới nhà. Rồi khi thầy giờ thì thầy trở lại cái xác thầy ngồi đấy thì ông thầy Hòa ông thấy chúc mừng ông thì có một cái cốt dẫn dắt. Nó có nhiều cái tới bây giờ thầy cũng còn phân vân, những cái mình chưa lý giải được. Nó y xì như một cái cuộn phim thần thoại. Nếu bây giờ nên thầy hiểu, thầy biết với những người mà đã đến thầy Hòa thì thầy nói chuyện thầy sẽ nói những điều này. Nhưng mà đối với bàng quan thiên hạ không bao giờ thầy nói. Vì mình có nói người ta cũng không ai tin những cái điều này, nên thầy cũng không bao giờ nói. Lần khác, cách đây 1 năm, đại lão võ sư Phi Long phải nhập viện cấp cứu vì ngộ độc thực phẩm. Và cũng lúc này, bác sĩ phát hiện ông bị hở van tim trong tình trạng xấu. Vậy là ông phải đương đầu với một chứng bệnh nan y mới. Điều trị Tây y một thời gian không khỏi, một lần nữa ông cầu viện sự hỗ trợ của vị thầy từ Côn Sơn qua điện thoại. Ông tiếp tục chứng thực hiệu quả chữa lành của phương pháp đặc biệt này. Bác sĩ xác định là tim thì hở 3 lá, thiếu máu bơm não. Thì khi xuất viện về bác sĩ vẫn bán nó quan trọng nhất là cái máu, vì nó hở là không đủ khí để nó đẩy máu lên não, nên nó bán cái thuốc gì mà 1 triệu mấy một viên, mà 10 mấy viên thì mới điện cho thầy Hòa. Mấy con trước đây là bị cái trạng thái giải cũng kể như hồi nãy giờ. Nó giải thôi ông ngồi chích bèn lại thì mình cũng ngồi chích bèn, rồi ông hướng dẫn sao là mình thực hiện theo cái lời nói của ông. Rồi ông cho ông tặng mình bông sen vô để chỗ nào ông sẽ cho bông sen để đặt ở trong tim này. Mình cũng tiếp nhận đưa vô tim, nhưng một thời gian khoảng hơn 1 tháng mình thấy mình tới xe mô tô mình đi Đắk Nông Đắk Lắk rồi mình coi thứ để kiểm tra sức khỏe mình thế nào, thấy nó mới phục hồi trở lại hết, không có mệt có đồ gì nữa. Mình mới xuống bệnh viện kiểm tra lại thử cái nó làm sao. Xuống kiểm tra bác sĩ cứ theo hỏi cho ông muốn cái thuốc gì, chứ cái hở van tim này là khó cái hồi phục lắm. Mà tại sao ông lại hết cái tim đã hở 3 lá thì có hồi phục lắm. Nhưng mà ông muốn cái thuốc gì mà bây giờ nó chỉ còn một cái chấm nhỏ thôi, một cái tia nhỏ thôi cho nó không hở như trước này nữa. Mà hồi giờ là hở van tim là không có thuốc điều trị. Mà bây giờ sao ông lại nó hồi phục. Bác sĩ anh theo anh cứ chúc mừng cho ông vậy thôi chứ bác sĩ cũng không biết nói sao ông cứ theo anh gạn là không biết uống cái thuốc gì. Nó hay là hay chỗ đó. Cái khả năng của thầy Hòa làm được nhiều chuyện, giải được những cái địa của đất nước mình, giải được cả mọi cái tộc họ mà có những cái vướng mắc đều thầy Hòa giải ra được. Mà cái trị bệnh như thầy Hòa không cần thuốc đấy, một cái mới là đáng nói. Thế nó tìm một người như thầy Hòa thì cũng khó tìm. Trên thế gian, trên đất nước mình có 1 không 2. Thì bác là người đã được thầy Hòa chữa bệnh bằng một phương pháp là không hề có thuốc gì hết, cũng không có thuốc, cầu cúng gì hết, hoàn toàn là không mất tiền nữa. Không mất thì tiền. Bác cảm nhận như thế nào về cái cách chữa trị của thầy Hòa? Thầy mới nói là trên thế gian này có 1 không 2 đó. Trị tận gốc luôn đó. Có những cái bệnh của người ta
mà cái bệnh từ một cái thế giới vô hình nó đưa tới Dạ. cho cái tộc họ của người đó, Dạ. mà cái tộc họ đó có thể đối chọi với cái thế giới vô hình từ cái ngàn kiếp trước rồi. Dạ. Oán hận trong oán hận nó kéo dài. Dạ. Con người mình mà muốn tránh qua những cái điều đó, cái quá khứ về những cao tầng tí tố hạ tầng tí tố của mình trước đây thì mình không hiểu được cái việc làm của người ta, nhưng mà chính hiện nay bản thân mình muốn không vướng bận vô những cái điều này thì tốt nhất là mình sống nên từ bi với mọi người, và phải biết chấp nhận cái gì nó đến với mình, và chấp nhận cái gì của mình nó tự đi, thì mình đừng có gây những cái gây thù chuốc oán, dù là với con người hoặc là thế giới tâm linh. Khi mà ánh sáng ngập tràn thì bóng tối không thể nào vào được, đúng không ạ? Dạ. Trước khi tụi con đến đây thì thầy Hòa có nói là đi thăm võ sư Phi Long và hỏi xem thử là cái sự nghiệp mà để lại những cái tinh hoa cho thế hệ sau, cho học trò của ông như thế nào rồi. Thầy bảo đảm rằng trên đất nước Việt Nam mình không có ai qua thầy được. Nhưng mà thầy tìm lại một người đệ tử để mà chân truyền, để nó kế thừa cho mình thì không có. Đây cũng là một sự trăn trở của thầy. Chưa có duyên tìm được. Nó cũng sẽ có, nhưng mà chưa tới cái thời điểm. Cho nó sẽ có. Tụi con rất cảm ơn về buổi trò chuyện ngày hôm nay với lại bác và các bạn thân mến. Như vậy là chúng ta đã lắng nghe một câu chuyện với một trải nghiệm vô cùng thú vị và phi thường của võ sư Phi Long. Mặc dù đã ngoài 80 tuổi nhưng ông vẫn còn đang miệt mài với sự nghiệp võ lý, võ y, với mong muốn tiếp tục làm rạng danh môn võ cổ truyền Bình Định. Thông qua câu chuyện lần này, chúng tôi mong muốn mang đến cho các bạn một góc nhìn mới về phương pháp chữa trị tận gốc và một phương pháp không hề sử dụng thuốc, không tiếp xúc, hoàn toàn miễn phí và đặc biệt là không cầu cúng với những hình thức mang màu sắc mê tín dị đoan. Vậy bạn có suy nghĩ gì về trường hợp này? Mặc dù chưa phải là đại trà, nhưng kết quả đạt được với bệnh nhân cũng mở ra cho chúng ta nhiều câu hỏi. Chúng tôi hầu mong các nhà khoa học, y học, nhân chủng học sẽ đưa ra nhận định và có một nghiên cứu về việc này để giúp cho con người tìm được những phương pháp phục hồi mới trong tương lai. Và bây giờ, xin mời các bạn cùng tham gia thảo luận với chúng tôi ở ngay bên dưới video này. Nếu bạn thấy hữu ích, hãy chia sẻ nó với nhiều người hơn. Và bạn cũng đừng quên nhấn nút theo dõi kênh Bông Sen Yêu Thương để không bỏ lỡ khi các series của chúng tôi có tập mới nhé.